13.400.000 mét khối, đấy chính là thể tích không gian bên trong của nhà máy Boeing Everett. Công trình này tọa lạc tại bang Washington của nước Mỹ. Hiện tại, tổ hợp này đang giữ kỷ lục Guinness thế giới. Nó là tòa nhà có thể tích lớn nhất trên hành tinh. Bạn khó có thể hình dung được độ khổng lồ của con số này. Chúng ta hãy cùng làm một vài phép so sánh đơn giản. Bạn hãy lấy toàn bộ công viên giải trí Disneyland nguyên bản ở California. Công viên này bao gồm tất cả lâu đài, tàu lượn và các khu tiện ích. Bạn nhấc bổng toàn bộ công viên đó lên, sau đó bạn đặt nó bên trong nhà máy Boeing. Công viên Disneyland sẽ nằm lọt thỏm giữa 4 bức tường và không gian xung quanh xưởng thì vẫn còn thừa rất nhiều chỗ trống. Bạn là một người hâm mộ giải bóng đá ngoại hạng Anh, bạn chắc chắn biết đến các sân vận động lớn như là Old Trafford hay Etihad. Bạn lấy 55 sân bóng đá như vậy và xếp chúng nằm sát cạnh nhau. Diện tích khổng lồ đó mới vừa vặn che phủ hết mặt sàn của nhà máy. Con số này thực sự gây sốc cho bất kỳ ai. Tuy nhiên, điều gây sốc lớn nhất của tòa nhà này không nằm ở những con số. Điều kỳ diệu nằm ở một hiện tượng vật lý độc nhất vô nhị cho thấy nó lớn như thế nào. Đó là nhà máy này từng tự tạo ra hệ thống thời tiết của riêng mình. Câu chuyện xảy ra vào những năm cuối thập niên 1960. Lúc đó tòa nhà vừa mới hoàn thành giai đoạn xây dựng ban đầu. Hệ thống điều hòa không khí khổng lồ chưa được lắp đặt hoàn chỉnh. Vùng Tây Bắc Thái Bình Dương của nước Mỹ có khí hậu rất đặc trưng. Thời tiết bên ngoài luôn lạnh giá và ẩm ướt. Trong khi đó không gian bên trong nhà xưởng lại rất nóng. Hàng vạn công nhân làm việc liên tục tỏa ra nhiệt lượng lớn. Hàng nghìn bóng đèn công suất cao tỏa nhiệt cũng liên tục. Các khối bê tông khổng lồ đang đông kết cũng bốc hơi nước. Tất cả những yếu tố này tạo ra một lượng hơi ẩm khổng lồ. Hơi ẩm bốc lên cao và tụ lại dưới mái vòm. Mái vòm của nhà máy cao gần 30 mét. Hơi nước gặp phần mái tôn lạnh giá bên trên. Chúng lập tức ngưng tụ lại thành những đám mây thực sự. Những đám mây này trôi lơ lửng phía trên dây chuyền lắp ráp máy bay. Đôi khi chúng tạo ra những cơn mưa phùn nhỏ. Nước mưa rơi trực tiếp xuống đầu các kỹ sư và công nhân. Đây là một hiện tượng chưa từng có trong lịch sử kiến trúc. Sau đó Boeing đã phải xử lý vấn đề này. Họ lắp đặt một hệ thống quạt thông gió cực mạnh. Hệ thống này liên tục hút không khí ẩm ra ngoài. Hiện tượng mưa trong nhà mới chính thức chấm dứt. Tại sao lại cần phải xây dựng một cái nhà to khổng lồ như vậy và còn phải đối mặt với những nguy cơ như thế? Thì chúng ta cần quay ngược thời gian về năm 1965. Đây là thời kỳ hoàng kim của ngành hàng không thế giới. Nhu cầu đi lại bằng đường hàng không tăng trưởng vượt bậc. Người dân thế giới muốn đi du lịch khắp nơi. Thách thức lớn nhất không chỉ là việc thiết kế máy bay. Thách thức nằm ở chỗ Boeing chưa có nhà xưởng phù hợp. Trên toàn nước Mỹ không có tòa nhà nào đủ lớn. Họ không có nơi để lắp ráp phần cánh khổng lồ của máy bay. Thời gian dành cho họ vô cùng ít ỏi. Boeing chỉ có vỏn vẹn 28 tháng. Trong khoảng thời gian này, họ phải thực hiện đồng thời 3 việc lớn. Họ phải hoàn thành bản thiết kế máy bay Boeing 747, phải xây dựng một nhà máy khổng lồ từ con số 0, phải lắp ráp thành công chiếc máy bay đầu tiên. Đây là nhiệm vụ bất khả thi đối với người bình thường. Các nhà lãnh đạo Boeing bắt đầu tìm kiếm đất để xây dựng. Họ cần một diện tích đất trống cực kỳ rộng lớn. Vị trí này phải cách xa các khu dân cư đông đúc. Dự án cần sự an toàn tuyệt đối. Khu đất phải kết nối trực tiếp với mạng lưới đường sắt quốc gia. Việc vận chuyển các cấu kiện thép hạng nặng phụ thuộc vào đường ray. Ngoài ra, địa điểm này phải có một đường băng đủ dài. Đường băng này sẽ phục vụ cho quá trình cất cánh thử nghiệm. Cuối cùng thì họ cũng chọn được một địa điểm phù hợp. Đó là một căn cứ quân sự cũ. Căn cứ này có tên là Penfield, nằm tại thành phố Everett. Khoảng cách từ đây đến thành phố Seattle là khoảng 35 km. Thời điểm đó, khu vực này hoàn toàn là rừng rậm nguyên sinh, cây cối mọc tùm và rậm rạp. Những đàn gấu đen hoang dã vẫn thường xuyên lang thang kiếm ăn. Cuộc chiến với thiên nhiên chính thức bắt đầu. Những người thợ lắp ráp chiếc Boeing 747 đầu tiên đã chịu đựng rất nhiều gian khổ. Họ làm việc trong không gian rét mướt của mùa đông. Tiếng ồn từ công trường xây dựng xung quanh vang lên, đinh tai nhức óc. Đôi khi, những chú gấu rừng tò mò chui qua hàng rào an ninh. Chúng đi lại ngơ ngác giữa các thiết bị máy móc. Công nhân phải tìm cách xua đuổi chúng một cách an toàn. Vượt qua tất cả khó khăn, họ đã hoàn thành nhà máy đúng thời hạn. Tổ đại bàng vĩ đại chính thức ra đời trong sự ngỡ ngàng của thế giới. Bất kỳ ai bước vào bên trong nhà máy Everest đều trải qua một cú sốc tâm lý. Bạn sẽ thấy mình trở nên vô cùng nhỏ bé. Toàn bộ khu phức hợp công nghiệp này trải rộng trên diện tích gần 40 ha. Hãy chú ý quan sát những cánh cửa của tòa nhà. Mỗi cánh cửa có diện tích tương đương với một sân bóng bầu dục Mỹ. Việc đóng mở cánh cửa này cũng cần một hệ thống cơ điện cực mạnh. Boeing đã trang trí các cánh cửa này bằng những bức bích họa. Đây là những tác phẩm nghệ thuật kỹ thuật số khổng lồ. Tổ chức Guinness đã công nhận đây là bức tranh kỹ thuật số lớn nhất thế giới. Bức tranh thể hiện hình ảnh các dòng máy bay mang tính biểu tượng của hãng. Khi bước vào bên trong, khái niệm về không gian của bạn sẽ bị đảo lộn.
Hiệu ứng phối cảnh kiến trúc tạo ra một ảo giác mạnh mẽ. Trần nhà xưởng hiện nay đã được cải tiến rất nhiều. Người ta lắp đặt hàng chục nghìn bóng LED tiết kiệm năng lượng. Các bóng LED này tỏa ra ánh sáng trắng nhưng không sinh nhiệt. Mạng lưới thông gió tuần hoàn hoạt động liên tục suốt ngày đêm. Máy tính kiểm soát độ ẩm và nhiệt độ ở mức lý tưởng. Phần mái nhà của Everest hoàn toàn phẳng. Diện tích mái nhà cực kỳ rộng lớn. Nó giống như một sa mạc bê tông ở trên cao. Mái nhà này hứng chịu một lượng nước mưa khổng lồ mỗi năm. Boeing đã xây dựng một hệ thống thoát nước rất tinh vi. Nước mưa không đổ trực tiếp ra môi trường. Nó được dẫn xuống các hồ lọc sinh học nhân tạo. Hệ thống này giúp bảo vệ nguồn nước và các loài sinh vật quanh vùng. Trần nhà xưởng được đan cài bởi một mạng lưới cần trục khổng lồ. Tổng chiều dài của hệ thống cần trục này lên đến hàng chục km. Chúng có khả năng nâng hạ các vận thể hạng nặng một cách dễ dàng. Các kỹ sư điều khiển cần trục di chuyển các phân đoạn máy bay ở trên cao. Những khối kim loại nặng hàng chục tấn lướt đi nhẹ nhàng như những món đồ chơi. Chúng di chuyển ngay phía trên đầu của hàng nghìn công nhân. Độ chính xác của hệ thống được tính bằng mm. Nhà máy Everest này thực chất là một thành phố thu nhỏ đầy sức sống. Nhịp sống ở đây hối hả và không bao giờ dừng lại. Vào thời kỳ sản xuất cao điểm, nhà máy có hơn 30.000 nhân viên. Họ chia làm 3 ca làm việc liên tục suốt 24 giờ. Số lượng người này gần tương đương dân số của một thị trấn trung bình. Việc quản lý và phục vụ một lượng nhân sự lớn như vậy cũng là một bài toán khó. Boeing phải cung cấp đầy đủ các loại dịch vụ hậu cần thiết yếu. Ngay bên trong tòa nhà, họ đã thành lập một trạm cứu hỏa chuyên nghiệp. Trạm được trang bị các xe chữa cháy hiện đại và lực lượng phản ứng siêu nhanh. Hệ thống an ninh riêng biệt để bảo vệ tòa nhà nghiêm ngặt. Trung tâm y tế với các bác sĩ và y tá túc trực liên tục. Công nhân có thể khám bệnh và cấp cứu bất kỳ lúc nào. Ngoài ra, tòa nhà còn có các chi nhánh ngân hàng, phòng tập thể dục và tiệm giặt là. Hàng chục nhà ăn và quán cà phê hoạt động liên tục để phục vụ các bữa ăn. Khoảng cách giữa các phân xưởng trong nhà máy là một trở ngại lớn. Đi bộ từ đầu này đến đầu kia của nhà xưởng mất hơn 20 phút. Điều này gây lãng phí thời gian và giảm hiệu suất làm việc. Ban quản lý đã đưa ra một nét văn hóa rất thú vị. Họ trang bị hàng nghìn chiếc xe đạp cho nhân viên. Tất cả những chiếc xe này đều được sơn màu vàng tươi rất nổi bật. Công nhân và kỹ sư có thể tự do sử dụng chúng để di chuyển. Tập đoàn Boeing đã trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử. Họ phải đối mặt với những cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu, phải giải quyết các thách thức lớn về an ninh kỹ thuật. Tuy nhiên, nhà máy Boeing Everest vẫn đứng sững ở đó. Tổ hợp này là một minh chứng lịch sử kiên cường của nền công nghiệp Mỹ. Tòa nhà này không chỉ là một khối bất động vô tri, nó là minh chứng rõ ràng cho sức mạnh trí tuệ của con người. Thế giới hiện đại ngày nay được kết nối chặt chẽ nhờ hàng không. Hàng triệu con người và hàng vạn tấn hàng hóa được luân chuyển hàng ngày qua các đại dương. Những chuyến bay dài giúp thu hẹp khoảng cách địa lý giữa các châu lục. Mỗi khi bạn bước lên một chiếc máy bay thân rộng thì hãy nhớ về câu chuyện này. Nhìn qua ô cửa sổ nhỏ và ngắm nhìn những đám mây bên ngoài, nhớ rằng chiếc máy bay của bạn có thể đã được sinh ra từ nhà xưởng khổng lồ ấy. Nó được tạo nên từ những tiếng chuông xe đẹp vàng leng keng, được hình thành từ những giọt mồ hôi của nhiều thế hệ công nhân. Nhà máy Everest luôn là một kỳ quan kiến trúc vĩ đại của loài người. Công trình này là biểu tượng vĩnh cửu cho khát vọng chinh phục bầu trời của chúng ta.